Brazil, Brazil ấy, thì trẻ con nó chơi bóng, đá bóng, chứ không phải nó học. And yes, later when they become great and professional, maybe they're working hard and they're trying hard, but they're still playing, they're enjoying it. Tại sao tôi so sánh tiếng Anh giống như một môn thể thao? Chúng ta chơi, chúng ta luyện tập, chúng ta thực hành nó, luyện tập nó, chứ không phải chúng ta học nó. Small children automatically know this. Đấy, như cái câu nhỏ các bạn ạ, như đứa trẻ nhỏ ấy, thì nó học một cách rất là tự nhiên, rất là tự động. If we take a small Vietnamese child, nếu mà chúng ta có một cậu nhỏ, chúng ta đem một cậu nhỏ, and we bring them to America, người Việt Nam đấy ạ, và đem sang nước Mỹ ạ, and we put them in a class or a house with American children, American people, và nếu mà chúng ta đem cậu nhỏ đấy vào những cái ngôi nhà người Mỹ này, lớp học người Mỹ này, với tất cả những đứa bạn bè đều là người Mỹ, they will easily learn English. thì nó sẽ rất dễ dàng học tiếng Anh. Effortlessly learn and use English. Học tiếng Anh một cách rất nhẹ nhàng, đơn giản và sử dụng rất đơn giản. They will not study grammar rules. Chúng cũng không cần phải học bất cứ nguyên tắc ngữ pháp nào. In fact, they cannot understand grammar rules. Thực tế là nó không thể hiểu được các quy tắc ngữ pháp bạn. If you try to teach grammar rules to a small child, they don't know what you're talking about. Nếu mà các bạn cố gắng để mà nhồi nhét vào đầu đứa nhỏ những cái quy tắc ngữ pháp thì nó cũng không hiểu được bạn. So how do they do it? They play, they listen, they follow the natural way to learn any language. Thì làm sao để mà chúng học được? Chúng chỉ cần cứ chơi và cảm nhận. Cái đấy là cái cách mà học bất cứ ngôn ngữ nào. You know, this is a very basic idea, but when you follow the natural way, it feels effortless. It's easier, it's more automatic. When you fight against the natural way, everything is tough, everything is painful, everything is difficult. Đấy, như các bạn có thể, nếu mà chúng ta học một cách rất là tự nhiên thì chúng ta đã cảm nhận, chúng ta tiếp thu ngôn ngữ một cái cảm nhận đó và học một cách rất đơn giản. Còn nếu mà chúng ta làm một cách ngược lại, opposite, ngược lại thì chúng ta cảm thấy khó khăn, rất nặng nhọc khi mà học nó. This is true in all parts of life. When you fight against the natural way, then it's always tough and difficult and painful. Nó đúng với tất cả các mọi lĩnh vực khác trong cuộc sống. Nếu mà chúng ta đi ngược với cái tự nhiên thì kiểu gì nó cũng rất là đau đớn, mệt mỏi và nặng nhọc, khó khăn. So the best English learners, the best English model, the best English coach for you, và cái người học tiếng Anh xuất sắc nhất, cái người model tức là cái người mà bắt chước giỏi nhất, cái người mà coach giỏi nhất tức là huấn luyện viên giỏi nhất trong môn tiếng Anh, is not a big expert. chứ cũng không phải là những cái chuyên gia hàng đầu các bạn ạ. It's a small child. Mà chính là những cái cậu nhỏ. A 5-year-old child Những cái cậu nhỏ từ 5 tuổi knows more about English learning than probably all of us. Ok, chúng biết tất cả cái cách mà học tiếng Anh, họ biết tất cả chúng đều biết hết. The more we can be like them, the easier it is, the more enjoyable it is. Ok, chúng ta càng học giống những đứa trẻ như thế nào bao nhiêu thì chúng ta càng cảm giác học tiếng Anh nó thoải mái, thú vị tự nhiên. Sướng. Okay, one last point, and I think then we're going to do questions. Is that right? Ok, Okay, và cái quan điểm cuối cùng, một điểm cuối cùng mà trước khi chúng ta bước đến phần là hỏi và đáp, các bạn sẽ có quyền, có cơ hội được hỏi thầy J một số câu hỏi mà thầy J sẽ trả lời các bạn. Ok, và một cái điểm cuối cùng là Okay, so the last point of this, when you think of a child, children do not get upset. Các bạn thấy đúng không ạ? Khi mà các bạn nhìn thấy những đứa trẻ thì trẻ con nó sẽ không bao giờ nó tức giận, các bạn ạ, không bao giờ tức giận. Because they're not speaking yet. Bởi vì tại sao? Bởi vì nó vẫn chưa nói tiếng Anh, nó vẫn chưa hề nói thế nào. So, for example, a small child is listening. The child understands English. Đúng không ạ? Những đứa trẻ nó cứ nghe, listening, cứ nghe và sau đó nó hiểu tiếng Anh. But maybe they are not ready to speak yet. Và có thể là nó chưa sẵn sàng cho việc học tiếng Anh.
chưa sẵn sàng để nói tiếng Anh. The child does not get angry about this. Và đương nhiên thì đứa trẻ đấy nó không cảm thấy tức giận vì cái việc nó chưa nói được tiếng Anh. The child does not worry about making a mistake. Nó cũng không lo lắng về việc mình mắc những cái lỗi lầm. They just keep listening and communicating. Chúng cứ tiếp tục nghe mà giao tiếp. And then speaking comes out. Và đương nhiên sau đó một thời gian thì cái khả năng nói của chúng ạ, tự nhiên nó trôi ra, nó chảy ra, tự nhiên chảy ra. In the beginning, one word or two words. Và ở thời gian đầu tiên ạ thì chỉ có 1 đến 2 từ thôi. And then eventually phrases and then sentences. Và cuối cùng thì đương nhiên nó sẽ nói được những cái cụm từ hoặc những cái câu. The whole time they are just listening and playing English. Và trong suốt thời gian, trong suốt quá trình ấy, nó chỉ có nghe. Và sau đó nó chơi cái ngôn ngữ, chơi tiếng Anh. So what you need to do is exactly the same thing. Và cái mà chúng ta cần phải làm là chúng ta cần làm y hệt thế thôi, không cần làm gì hết. Okay, exactly what the children do. You need to focus on listening and enjoying it. Chính xác những gì đứa trẻ làm, chúng ta chỉ cần lắng nghe và tận hưởng nó, thưởng thức nó, enjoy nó. Focus on the ideas you are learning. Chúng ta tập trung vào những cái ý tưởng mà chúng ta học được. Nothing for enjoyment. Và khi mà chúng ta chỉ tập trung vào các ý tưởng, chúng ta tập trung vào những cái gì được thú vị, It feels effortless. thì chúng ta sẽ cảm thấy là một cách rất là nhẹ nhàng, dễ dàng. And the speaking comes later. Và cái khả năng nói thì nó sẽ đến ngay sau đấy thôi. Listening naturally is always above speaking level. Và thông thường các bạn nhé, thì cái khả năng nói thì nó sẽ cao hơn cái khả năng nghe sẽ cao hơn khả năng nói một chút. Listening pulls up your speaking. Và cái khả năng nghe này nó sẽ kéo khả năng nói lên, pulls up. So you need a little patience sometimes. Và thỉnh thoảng một số lúc thì chúng ta cần phải kiên nhẫn một chút. And you need to ask yourself, do I understand more? Am I understanding better? Và chúng ta tự hỏi chúng ta xem là chúng ta đã hiểu nhiều hơn chưa? If the answer is yes, just keep going. You're doing fine. Nếu một câu trả lời là đúng ạ, được rồi, thì các bạn cứ tiếp tục học tiếp. Don't get upset if your speaking is not coming right now. Đừng cảm thấy buồn chán, bực bội khi mà chúng ta không thể nói ngay được ngay bây giờ. Just relax, listen and play English. Don't study it, don't suffer, play, enjoy. Chúng ta chỉ cần thả lỏng, tận hưởng và chơi tiếng Anh mà không cần phải gồng mình lên chịu đựng rồi thì làm những thứ rất là khổ nhọc. Sunday we're going to talk much more about this. Và trong chủ nhật tới đấy ngày 11 chúng ta sẽ nói nhiều hơn về vấn đề này, ok? Okay. But this is a small introduction. Sunday we're going to talk about exactly how you can play English in a more powerful way. Ok, và đây chỉ là một phần giới thiệu rất là nhỏ thôi. Và chủ nhật chúng ta sẽ cùng thảo luận làm sao chúng ta cùng chơi tiếng Anh và tận hưởng tiếng Anh nhiều hơn. Các bạn đồng ý không ạ? Okay, so should we take some questions? Ok, và bây giờ đến cái thời gian thì các bạn có câu hỏi nào các bạn giao lưu với thầy J, các bạn hỏi thầy J ạ. Ok, this one. Okay. There would be a misunderstanding between us, so I hope you don't mind. Yeah, it's okay. First, in my point of view, I think that the children they study languages through observing the adult. They are observing they copy from what adult to communicate. Yes, communicate. But I think communication is combination between listening and speaking. I hardly understand how listening can improve speaking. How? Okay, I'll give you an example, a specific example. Masanori, all right? So my Japanese cousin. Ok, ví dụ như là cháu gái, right? Nephew. Ok, nephew, cháu gái của Tomo là vợ của thầy J. Yeah. So he's learning Japanese, obviously. Thì đương nhiên là cái đứa cháu gái nó cũng học tiếng Nhật. He understands his mother. Cái cậu ta cũng hiểu ngay người mẹ của mình ngay vì học tiếng Nhật mà các bạn. His mother can speak full sentences to him. Và cái bà mẹ đấy nói tiếng Nhật cả một câu dài liền với cậu ta. Quite complicated ideas. Có lẽ là cũng khá là phức tạp với các bạn ạ, một ý tưởng khá phức tạp với ý nghĩ.
But right now, he can only speak maybe one word at a time, maybe two now. Ok, ngay bây giờ thì cái cậu nhỏ ấy, cậu ta có thể nói được khoảng 1 từ hoặc thậm chí cùng lắm là 2 từ. I mean, there are a lot of, theories and ideas of how is this happening in the brain, why does it happen? But what we do know is that the listening part of the brain needs to be active first. That when we study children, we study babies learning a language, the listening part of the brain is active first. Và có rất nhiều quan điểm về cái việc là cái ngôn ngữ nó bắt đầu như thế nào, chúng ta học, chúng ta tiến bộ như thế nào, kể cả cái việc mà nghe, cái khả năng nghe nó khéo, khả năng nói như thế nào. Nhưng điểm đầu tiên là cái điểm mà cái khả năng nghe chúng ta này trong đầu chúng ta thì nó đầu tiên nó phải là nó rất là mở, nó rất là nó được kích hoạt đầu tiên. Đầu tiên là cái khả năng nghe này phải được kích hoạt đầu tiên đã trước khi khả năng nói. And the speaking part of the brain does not become active until many months later. Và đương nhiên thì còn cái phần nói này thì nó sẽ không thể được kích hoạt ngay lập tức, mà khoảng một vài tháng sau thì nó mới được kích hoạt. And honestly, no one knows exactly how this is happening. Vâng. Yeah, no one knows exactly how this is happening in the brain, but we do know that the brain learns this information first, listening, understands the language through listening, and then later translates that, connects that to the speaking part of the brain, and then the speaking comes out. Và thực ra thì không có một ai biết chính xác là cái cơ chế hoạt động nó như thế nào các bạn ạ. Nhưng chúng ta có thể hiểu rằng khi mà chúng ta lắng nghe một thứ này vào trong đầu chúng ta thì nó vào cái phần mà listening trước, vào phần nghe trước, sau đó nó connect, tức là nó gắn kết sang phần nói chúng ta, sau đó chúng ta nói ra. You never see small children practicing speaking. They don't sit there and say, hello, how are you? Và đương nhiên các bạn sẽ không bao giờ thấy một đứa trẻ nó tập nói, nó lại ngồi như này và nó nói xin chào và có khỏe không? Hello, how are you? No, that's not right. How are you? No. How are you? Ok, và đứa trẻ nó sẽ không nói là hello, xin chào và có khỏe không, mà nó sẽ hỏi là bạn có khỏe không? Right? They're not practicing speaking. They're listening, and then the speaking comes out. Và đương nhiên nó cứ tập trung vào nghe và sau đó khả năng nói cứ thế nó tuôn ra, chảy ra. If they are not understood, then they have to change their speaking a little. Ok, nếu mà những cái thứ mà nó nghe vào nó không thể hiểu được ạ, thì đương nhiên thì cái mà lúc mà nó nói ra nó sẽ cảm giác nó hơi khác một chút các bạn, nó bị thay đổi một chút. So their listening gets better and better. They hear the sounds better and better. Và khi mà nghe những cái âm thanh ấy càng ngày càng tốt dần lên. And then the speaking becomes better and better. Và cái khả năng nói nó sẽ tốt dần lên. But the speaking always follows the listening naturally. Và cái khả năng nói thì nó luôn đi sau cái khả năng nghe một cách rất là tự nhiên. Except in school. Và ngoại trừ cái việc chúng ta in school we do the total opposite. We try to force people to speak. Ở trong trường học các bạn ạ thì nó hoàn toàn ngược lại. Chúng ta cố gắng để mà học nói trước. We get them to analyze and think about the language and the pieces of the language. Các bạn thấy không ạ? Chúng ta sẽ tập trung vào phân tích ngôn ngữ, cố gắng để phân tích ngôn ngữ ở trong những cái mẩu đoạn văn. Large amounts of energy and time are focused on other things, not listening. Và hầu hết thời gian chúng ta thì tập trung toàn vào những cái thứ khác mà không phải kỹ năng nghe. So what I usually tell people if they're not sure, I don't know this, I'm not sure is Effortless English, is it good or not? Và khi mà thấy Jay nói với rất nhiều người thì rất nhiều người bảo là tôi không có chắc là cái phương pháp này nó có hiệu quả hay không. So I just asked how many years have you studied the old way? Và thầy chỉ có hỏi là thế anh chị đã học theo cái cách này bao nhiêu năm rồi? So ask yourself that. How Và many years? chúng ta thử tự hỏi cho chúng ta xem như thế nào. And then I ask you, try this way, try the effortless way for 6 months to 1 year. Và tôi chỉ có nhắc các anh chị là các anh chị thử xem là học cái phương pháp này đúng khoảng 6 tháng 1 năm thôi. And then just compare the results for yourself. Và rồi chúng ta thử so sánh hai kết quả này với chính chúng ta. Right? Most of you, I'm sure, have studied English 3 years, 5 years, something like that. Okay, so More. Hầu hết trong chúng ta có lẽ là đã học tiếng Anh được 3 năm, rồi thì 5 năm, thậm chí hơn thế. So what you do is you have 4 years, 5 years of the old way, try the effortless way,
try with Langmaster for 6 months to 1 year and compare how fast are you improving. Is your speaking getting better? Which one gives you better results? Và chúng ta đã học theo phương pháp cũ rồi, nó đã được khoảng 5 năm, 6 năm rồi. Thế bây giờ chúng ta học thử phương pháp mới Effortless English này tại Langmaster khoảng 3 tháng đến 6 tháng, sau đó hoặc thậm chí 1 năm, sau đó chúng ta so sánh kết quả xem. So that's the simple scientific way to do it for yourself. Don't just believe me, I can say anything. Ok, và đây các bạn nhé, đây là thậm chí nó là một cái cách học rất là khoa học, đã được nghiên cứu sát rồi, chứ không phải chỉ thầy Jay thì nói thế thôi các bạn. You have to test things with your own experience. Và chúng ta phải tự kiểm tra phương pháp này với chính cái trải nghiệm của chính chúng ta. But you know, if you've studied the old way 4 years or 5 years, in 3 months of Effortless English, it's not the same, right? It's not enough. Ok, nếu mà chúng ta đã học theo cách cũ 4 năm rồi và bây giờ chúng ta chỉ thử 3 tháng theo cái phương pháp Effortless English này thôi, và nếu mà chúng ta cảm thấy chúng ta so sánh kết quả nó có sự khác nhau. So I usually say 6 months to 1 year. Just try it. At the end, choose which one is better for you. It's very simple. Và chúng ta thử 6 tháng đến 1 năm và sau đó chúng ta xem cái nào tốt hơn cho chúng ta thì chúng ta dùng nó tiếp. Ok, đấy câu trả lời. Long answer, sorry. Ok. Next, I want you to give a really big clap for our awesome teacher. Okay, good morning, good afternoon, teacher. You know, English is a part of my life, and you too, a part of my life. Yeah. And Really? I wanted to ask you a question that how to encourage people that to encourage them to tell them that they need time to study English. You know, we need 6 months to 1 year, right? But just 2 months and then they say it's not work, so I can't go on. So yeah, so how to encourage them? Thầy bảo một số người rất là buồn cười các bạn, rất là lạ. Đấy là họ học tiếng Anh này 4 năm này, 5 năm, 7 năm, 9 năm, thậm chí là 12 năm. Hơn thế. And when you ask them, are you happy with the result? Are you happy with your speaking? They say no. Và khi chúng ta hỏi với họ là bạn có hài lòng với khả năng nói của bạn không? Bạn có hài lòng với tiếng Anh của mình không? Thì người ta nói là không. And when you ask them, do you enjoy learning this way? They say, no, not really. Và nếu mà No. chúng ta hỏi là bạn có thích học theo cách này không? Thì họ bảo là không thích gì nào. And yet, after doing this 5 years, 7 years, 12 years, they try something different. And in 2 months, I'm not speaking perfect yet. What's wrong? Và họ đã thử cách cũ 5 năm, 7 năm, 12 năm và mới học phương pháp Effortless này có 2 tháng thôi và họ bảo là tôi không thể nói tiếng Anh một cách xuất sắc được. So I would say, if you just use 10% of the patience you already used with the old way, Và tôi sẽ nói với họ rằng anh mới chỉ dùng có 10% cái sự kiên nhẫn của mình khi mà chúng ta học bằng cách học truyền thống, cách cũ đấy ạ. you might be surprised by the results. Thì các bạn sẽ cảm thấy rất là ngại với rất là ngạc nhiên với kết quả mình đạt được. And I'll be honest, people who have learned the old way, it takes time. You have to unlearn some of that stuff. The grammar. You have to, it's not instant. It's not instant English, okay? Và với những người đã học một thời gian rất dài như thế rồi thì chúng ta phải cái phần này người ta gọi là triệt tiêu những cái tư duy học cũ, cách học cũ rồi. Không thể một phát là nó giỏi ngay được các bạn. Thêm một lúc không thể giỏi được. And again, why is that? It's the old beliefs. People who have learned in the old way for 10 years, 7 years, for whatever, 5 years, they still think they need to study grammar. They still think they have to memorize lists of vocabulary words. They still think they need to take tests. Và đặc biệt là với cái niềm tin của họ khi mà họ học cách mới rồi nhưng họ vẫn nghĩ là tôi phải học thêm ngữ pháp, tôi phải học thêm rất nhiều các từ vựng và đặc biệt tôi phải làm rất nhiều các bài kiểm tra nữa. Mục tiêu tôi học tiếng Anh là làm như vậy. So we're saying let go of all of that for 6 to 12 months. 6 to 12 months. Và đương nhiên thì nhiệm vụ chúng ta là gì? Chúng ta cần phải nói với họ rằng chúng ta phải bỏ tất cả những cái suy nghĩ tiêu cực đi, tùy suy nghĩ cũ đi trong vòng 6 tháng đến 1 năm. Chúng ta chỉ học một cách mới thôi. You know, compare 1 year with Effortless English and Langmaster to
5 years in regular school. Và chúng ta hãy thử so sánh kết quả 1 năm của học tiếng Anh tại Langmaster theo cách mới và 5 năm chúng ta học tiếng Anh theo cách cũ ở trên trường. So, Okay, that's it. okay, sure. Yes, Thank you, thank you. I have a question for you. Sure. Yes, what can I do with test? Because you know, often as Mr. Việt says, that no dreams, no life. It's my goal. I want to learn in a foreign country, but I must have to pass the test. Yes. So what can I do? That's a great question. Chúng ta cũng không có ai thích làm cái bài kiểm tra cả. Tuy nhiên là chúng ta vẫn cần có bài kiểm tra. Ví dụ như chúng ta có những cái bài thi của thi để mà chúng ta học một trường khác, chúng ta tốt nghiệp right? For graduation, right? Yeah, for graduation, for a job, for công việc mới hoặc đi sang học một quốc gia mới. So, I think you need to realize first things first. So, you need to know which order to do things. Và chúng ta cần phải biết được xem một cái thứ tự để mà chúng ta học như thế nào. Here's the problem. Many people try to study academic English, Và rất nhiều người cố gắng học tiếng Anh tiếng Anh học thuật các bạn ạ. graduate school English, Đấy, học những cái thứ tiếng Anh để mà cho cái khóa luận tốt nghiệp của mình. but they can't even have a normal conversation yet. Nhưng mà họ thậm chí còn không biết về những cái thứ tiếng Anh mà chúng ta sử dụng để mà giao tiếp thông thường này. So how can you understand a speech about biology Thế làm sao để mà họ có thể hiểu được những cái bài thuyết giảng, cái bài giảng của thầy giáo về cái môn sinh hóa, right? Sinh học. if you can't, but yet now you can't even talk, hi, how are you, where are you from, how's it going? It's you're right, I'm going to learn very, very advanced first and general basic later. You have to switch, right? General English first, conversation first, real English first. Master that first, then academic English. Ok, và ngay bây giờ chúng ta thậm chí còn nói xin chào, cảm ơn, những cái từ còn nói rất khó. Thế mà chúng ta đang muốn học ngay những cái rất là cao rồi ạ, cái cấp bậc rất cao rồi. Thậm chí những cái mà rất là bình thường, cái giao tiếp thông thường này chúng ta còn chưa master nó, thì làm sao chúng ta có thể học được? Vì vậy chúng ta cần phải thay đổi. Chúng ta học những cái cơ bản trước, sau đó chúng ta mới học về những cái nó tầm cao hơn. But Sunday I will tell a story about two students. One of them studying for the TOEFL exam. Actually, both of them studying for TOEFL, the IBT TOEFL. And I'll tell a story about this exact question and how do you get a better score on the TOEFL. But you must learn general English first. You must be able to communicate first, understand first. Then the academic English is easier. Và khi mà tôi có nói chuyện với một số bạn học sinh, các bạn ấy muốn thi những cái bài thi về TOEFL, IBT, các bạn biết bài này đúng không ạ? Thì tôi nói với họ, các bạn ấy rằng các bạn muốn để mà có được điểm cao, muốn làm cái bài thi thế thì các bạn cần phải học những cái giao tiếp thông thường đã, tôi hiểu giao tiếp thông thường đã. Sau đó thì đương nhiên chúng ta sẽ học những bài này nó dễ hơn rất nhiều. So, good luck. Kabate. It's like we got a microphone. Oh, okay. You're holding the microphone. What's your Okay, yeah. thing when listening to because I want to when listening I mean that what's the way, the best way it helped me to be improve my English. Help me improve my English skill when I listening English. Great. Và chúng ta ngồi trên những cái ghế dài thôi, chúng ta ngồi. I'm learning English now. Tôi đang học tiếng Anh đây này. Right? That's not listening. That's not what I mean. No. So, it's more like meditation, I think. Nó có vẻ giống như thiền. Like, you know, like... Các bạn có biết thiền không ạ? Right? It's kind of relaxed and alert. Và relaxed and awake. Cái thiền này các bạn ạ, thì là chúng ta thả lỏng và nhưng mà tâm trí chúng ta vẫn